Đây một bé đu lông cái này, đu lông ánh đỏ nha mọi người nhá. Mấy nữa nó lên đu lông thì sắc lông nó sẽ rất là đậm luôn. Những con màu ánh đỏ như này sau này chó là cực kỳ là đẹp, để nó hầm hố chó này. Thần kinh siêu căng cho mọi người nhá. Mọi người nhìn này, cắn này. Mexico nhà em không bao giờ mà thua đỏ đen luôn. Gọi là nó không căng điên cuồng đến mức như đỏ đen thôi, nhưng mà thần kinh nó cực kỳ là tốt luôn. Ăn lá rồi. Đó, mọi người nhìn này. Vệt rõ ràng siêu đẹp luôn nhá. Vệt cổ này, vệt bắt khăn ở trên vai ấy. Này, vệt nào ra vệt đấy luôn này. Con này màu đẹp thật đấy. Anh ôm lên đi. Đây, cho mọi người xem này. Lông cổ nó lên. Đấy. Gầm chân tay to chưa? Rồi, xem lưng này. Giữ không giữ nổi luôn vì nó nghịch quá. Mọi người nhìn vệt này, đẹp chưa? Rõ ràng vệt nào vệt đấy luôn ạ. Rồi,